Mùa thu năm 1426, Đại Việt vừa thấy ánh bình minh sau gần 2 thập kỷ nô lệ dưới ách đô hộ của giặc Minh. Sau chiến thắng Trà Lân, Lam Sơn làm chủ toàn vùng Thanh, Nghệ. Lê Lợi hạ lệnh bắc tiến. Ba đạo quân vượt sông, dồn dập tiến về Đông Quan, thành lũy trung tâm của giặc Minh. Trung đạo do Phạm Văn Xảo, Lưu Nhân Chú chỉ huy. Xuyên núi, vượt sông, thẳng tiến Hương Hóa, Quốc Oai, Thanh Trì, Ninh Kiều, vùng ven sông Nhuệ, cửa ngõ phía nam Đông Quan. Tại đây, quân Minh giăng trận, chờ đón cuộc bắc tiến. Trong doanh trại, Vương Thông nhận tin báo, hạ lệnh toàn quân chuẩn bị ứng chiến. Phạm Văn Xảo hạ lệnh ẩn mình trong lau sậy, chờ thời cơ phản kích. Bình minh ló dạng, hai đạo quân giáp mặt, đất Ninh Kiều nín thở trước cơn bão thép. Cờ Lam Sơn tung bay, tiếng hô dậy đất. Đừng bỏ lỡ hồi 2, cuộc chiến rực lửa ở Ninh Kiều. Nghĩa quân Lam Sơn lao thẳng vào tuyến đầu, phá tan vòng kìm kẹp. Quân Minh phản công dữ dội. Pháo nổ, cung nỏ trút xuống như mưa, khói lửa phủ kín cánh đồng. Phạm Văn Xảo chia quân hai hướng, thi hành kế vây chung, phá ngoài, khiến giặc rối loạn đội hình. Trên cao nhìn xuống, sông Nhuệ đỏ máu, gươm giáo loang loáng, tiếng trống, tiếng thép và chát chúa. Giữa khói lửa, Lưu Nhân Chú xông lên, một nhát gươm chém ngã tướng tiên phong, xoay chuyển cục diện trận Ninh Kiều. Quân Minh tàn vỡ, tháo chạy về Nhân Mục. Nghĩa quân truy kích, không để thoát một tên. Đêm buông, Lam Sơn dựng trại giữa khói chiến, 2 ngày giao tranh, ưu thế tuyệt đối thuộc về ta. Phạm Văn Xảo giơ kiếm hô lớn. Đông Quan trước mặt, quyết chiến tới cùng. Hồi 3, khúc khải hoàn Ninh Kiều, Nhân Mục. Ngày thứ 3, khói tan trên sông Nhuệ. Trận Ninh Kiều, Nhân Mục kết thúc trong chiến thắng vang dội. Nghĩa quân thu chiến lợi phẩm, tù binh giặc Minh quỳ rạp dưới cờ Lam Sơn. Chiến thắng này khẳng định sức mạnh bắc tiến của nghĩa quân Lam Sơn. Sau Ninh Kiều, thành Đông Quan chỉ còn cách thảm bại một bước. Từ Lam Sơn, Lê Lợi chỉ huy chiến lược, chuẩn bị cho trận quyết định. Nghĩa quân hành quân qua cánh đồng sương sớm, chống trận vang dậy, tiến về Tốt Động, Trúc Động. Tinh thần Lam Sơn dâng cao, sẵn sàng cho trận đánh định mệnh. Lê Lợi giơ kiếm chỉ hướng bắc, ánh sáng chiếu qua lưỡi gươm. Đón xem tập 6, Tốt Động, Trúc Động, trận chiến định đoạt vận mệnh Đại Việt.